Đánh giá xe Audi Q2 2022 với loạt công nghệ hấp dẫn. Audi Q2 là mẫu SUV nhỏ nhất của hãng xe Audi, nằm thuộc mẫu xe compact crossover SUV và nằm trong giải sản phẩm mang chiến lược trẻ hóa sản phẩm của Audi. Sau 4 năm ra mắt, Audi Q2 2022 thực hiện bản nâng cấp giữa vòng đời với tham vọng hướng đến khách hàng trẻ tuổi trên toàn cầu. Với những cải tiến đáng chú ý từ trong ra ngoài, Audi Q2 hứa hẹn sẽ là cái tên tạo nên tiếng vang khi cạnh tranh với những đối thủ nặng ký khác như BMW X2 và Mercedes-Benz GLA. Ngoại thất, trẻ trung và năng động. Ấn tượng đầu tiên khi nhìn vào Audi Q2 2022 là bộ cánh thể thao, năng động và góc cạnh. Theo đó, xe có chiều dài nhỉnh hơn một chút so với bản trước đó, tức đạt 4.210mm, còn rộng và cao vẫn như trước. Hướng đến tập khách hàng trẻ là chính, Q2 cho người dùng 5 lựa chọn về màu sắc gồm Apple Green, Manhattan Gray, Navara Blue, Turbo Blue và Arrow Gray. Đặc biệt, khách hàng khi mua bản Q2 Edition One sẽ có thêm 2 tùy chọn gồm màu xanh lá cây Apple Green hoặc xám Arrow Gray cùng các trang bị ngoại thất S-Line. Phiên bản Q2 Edition One tạo phong cách thể thao và mới mẻ với bộ bánh lướt gió cỡ lớn hầm hố. Phía trước là đèn pha LED Matrix và hệ thống treo thể thao giúp trải nghiệm tối ưu hơn. Trong khi đó, các bản tiêu chuẩn chỉ dùng đèn LED kết hợp các chi tiết quang học hình con thoi. Mặt khác, đèn báo rẽ của xe hình thành bởi 7 bóng đèn LED khác. Về thiết kế, Audi Q2 2022 có thiết kế ấn tượng với ngoại thất là những mảng miếng đa giác sắc cạnh. Đầu xe tạo sự chú ý với điểm nhấn là lưới tản nhiệt single frame hình bát giác. Phần đầu thêm thắt những đường gân nổi gồ ghề để xe thêm phần sắc sảo và gãy gọn hơn. Hãng cũng tinh chỉnh lại các thiết kế của xe như cản trước và hốc hút gió với họa tiết hình tổ ong trải dài hơn nhằm tô đậm phong cách thể thao của xe. Thân xe trước Audi Q2 có vóc dáng khỏe khoắn với nhiều chi tiết nhấn nhá được thiết kế độc đáo như tem Audi ở trụ C, ốp thân xe 2 tầng bằng nhựa đen và ở viền cửa. Trụ C của xe cũng mang đến hiệu ứng độc đáo khi có nhiều tùy chọn gồm kính sơn đen, xám, bạc tùy màu thân xe hoặc hơn cả thế là chế tạo từ sợi carbon. Về phần dàn chân, Q2 cũng cho người dùng khá nhiều lựa chọn về kích thước và mẫu xe. Nhỏ nhất là vành 16 inch cùng lốp 205/60R16 hoặc hơn thế là vành 19 inch trên bản Audi Sport cùng lốp 235/40R19 cực chất. Đây sẽ là kích thước mà xe đạt được kết hợp với gầm cao 150mm cho trải nghiệm mượt mà khi off-road. Phía sau, đuôi xe Audi này vẫn sử dụng đèn hậu LED cùng cản sau dày cộm, nhô cao nâng vóc dáng xe lên đậm chất năng động và khỏe khoắn. Hốc hút gió của xe có dạng hình thang và nối liền bởi một thanh nhựa trải dài. Nội thất đậm phong cách kỹ thuật số. Khoang cabin chiếc xe Audi Q2 2022 đậm chất kỹ thuật số với những chi tiết mới mẻ như đồng hồ kỹ thuật số. Phong cách tạo hình mới mẻ đưa người dùng vào một không gian sống động hơn. Bảng táp lô chia thành nhiều bậc với chỉ thêu màu đỏ tương phản. Ngoài ra, xe cũng mạnh dạn loại bỏ các chi tiết rẻ tiền và thay vào đó là các chất liệu cao cấp. Cụ thể, bạn sẽ không còn thấy Alcantara sẽ không còn xuất hiện trên Q2 mà thay vào đó là sợi siêu nhỏ Dinamica. Theo như hãng công bố, xe sẽ có 8 gói cấu hình nội thất gồm nhiều loại chất liệu và màu sắc khoang xe khác nhau. Ghế Q2 cũng gồm nhiều loại gồm ghế thể thao, cốp xe đóng, mở điện và rơ móc đằng sau. Tuy vậy, bản Edition One lại đi theo hướng khác biệt hơn khi có trần xe màu đen cùng chỉ khâu xám róc, gray, vô lăng đáy bằng. Ghế xe có dạng thể thao giả da màu đen, ốp cửa nhôm sáng lóa cùng đèn LED thể thao. Cốp xe có sức chứa tương đối tốt so với các đối thủ khác trong phân khúc khi có sức chứa lên đến 405 lít. Cặp phẳng hàng ghế sau giúp xe có khoang hành lý rộng lý tưởng 1050 lít. Tiện nghi nhiều Option Hot. Hiện tại, Audi Q2 đang gây hot ở thị trường khi mang đến những công nghệ hấp dẫn bên trong xe như buồng lái ảo 12,3 inch, màn hình trung tâm 8,3 inch. Đây cũng là mẫu xe duy nhất trong phân khúc sở hữu dàn loa cực khủng mang thương hiệu Bang và Olufsen 705W, 14 loa cho dàn bass cực chắc và âm thanh bắt tai. Động cơ vận hành. Audi Q2 Philips 2022 sử dụng động cơ Evo 1.5 L4 xi lanh được chế tạo từ công ty mẹ Volkswagen. Cỗ máy này của xe có thể sinh ra công suất tối đa 150 mã lực, mô men xoắn cực đại 250 Nm. Hoàn thành cho cấu hình của xe là hộp số sàn 6 cấp và dẫn động cầu trước cho bản tiêu chuẩn. Ngoài ra, xe cũng được cung cấp thêm tùy chọn là hộp số ly hợp kép 7 cấp S, tronic đi cùng dẫn động 4 bánh qua cho nổi tiếng của Audi. Ở tải động cơ thấp, Q2 sẽ truyền động giúp xe ngắt xi lanh tạm thời giúp xe tiết kiệm nhiên liệu nhất có thể. Xe chỉ tiêu thụ từ 5.1 đến 5.4 lít trên 100 km đường đi. An toàn đa dạng công nghệ cao cấp. Audi Q2 2022 tiêu chuẩn sở hữu tính năng cảnh báo trịch làn đường và chủ động phanh phía trước. Ngoài ra, xe cũng có 3 gói tùy chọn là Drive,
Safety và Park tương ứng với những hệ thống hỗ trợ lái khác. Trong đó Drive và Park là hai gói tùy chọn đáng chú ý nhờ sự có mặt của tính năng hỗ trợ va chạm bên hông, cảnh báo xe cắt ngang phía sau kết hợp cùng bộ cảm biến phía trước, sau. Ngoài ra, Q2 còn có chế độ lái xe bán tự động thông qua tính năng hỗ trợ hành trình thích ứng. Theo đó, Q2 sẽ chủ động thay người lái tăng, giảm tốc và đánh lái theo làn đường tùy ý. Hãng cũng cho hay, công nghệ này sẽ kết hợp cùng tính năng nhận dạng biển báo giao thông có thể kích hoạt dù đang ở giải tốc độ nào. Kết luận, hướng đến khách hàng trẻ tuổi với gu chơi xe riêng, Audi Q2 tuy chưa thật sự làm nên tiếng vang ở thị trường Việt nhưng với những thay đổi ngày một mạnh mẽ, không quá khó để nói về tương lai của dòng xe này. Rất có thể khi về đến Việt Nam trong thời gian tới, Q2 sẽ làm nên chuyện, nơi mà phân khúc SUV cỡ nhỏ chưa thật sự cạnh tranh khốc liệt.